Hello và chào mừng các bạn đã đến với channel PASSIONCORNERS. Mình tên là Phong và trên series này chúng ta sẽ học về JavaScript. JavaScript là một đề tài khá là lớn cho nên series này sẽ chia ra thành 3 phần. Phần thứ nhất chúng ta sẽ học về những cơ bản của JavaScript và môi trường chúng ta viết JavaScript sẽ nằm ở trên web browser hoặc là trình duyệt như Google Chrome, Firefox hay là Safari. Và cuối phần này chúng ta sẽ áp dụng những cơ bản của JavaScript và xây dựng ra một simple hoặc đơn giản to-do application. Rồi tiếp theo phần thứ hai mình sẽ di chuyển từ môi trường web browser qua môi trường server và database. Chính xác hơn, chúng ta sẽ tìm hiểu về Node.js và Express để tạo ra một web server. Rồi sau đó sẽ tập trung về MongoDB để tạo ra một database. Và cuối phần này mình sẽ cải thiện lại to-do application. Chúng ta sẽ kết hợp server và database cho application này. Và cuối cùng, phần thứ ba, chúng ta sẽ đi sâu hơn về JavaScript và học những khái niệm tinh vi hơn như là promises, class và prototype. Chúng ta sẽ kết hợp những gì mình đã học từ phần thứ nhất và phần thứ hai để tạo ra một full stack application. Chúng ta sẽ xây dựng một web app, user có thể đăng ký tài khoản và viết những bài blog mình mong muốn. Và nữa, user có thể chỉnh sửa, xóa và tìm kiếm những bài blog của mình. Tiếp theo, user có thể follow những user khác. Sau khóa này, các bạn sẽ biết sử dụng JavaScript để tạo ra frontend, backend và kết nối với database để trở thành một người full stack developer. Alright, Phong mong series này sẽ làm các bạn phấn khởi để học tập và mình cũng không muốn phí thời gian nữa. Chúng ta hãy chính thức bắt đầu nhé.